Đây là MZ E1. Switch mới nhất đến từ MZ. Switch có cấu tạo top housing PA66, stem E1, bottom housing PVT. Stem dài với hành trình 3,8 mm và lò xo với lực nhấn bottom out vào khoảng 57 gram. Switch đã được preloop sẵn ở các phần board housing, chân stem và lò xo, mang lại cảm giác mượt, không có tiếng động lạ. Về chất âm, theo mình đánh giá là âm to, âm đều, hơi hùng hậu. Anh em đã sử dụng qua MZ E1 này chưa? Cảm nhận của anh em thế nào? Hãy để lại comment bên dưới nhé. Và mình là Switches Review. Hẹn gặp anh em ở các video tiếp theo.